Trước kia mình ở trong cái nhà với cái 4 bức tường, vào nhà đóng cửa cái nào như là trong hộp rồi, nhưng giờ tự dưng không gian thoáng luôn. Đến nhiều khi mình cảm như là mình ở ngoài vườn luôn, thích lắm. Tháng có được 5 triệu anh nhỉ? Được. 3 triệu. Ừ. 3 triệu. Bán ít thì 3 triệu. Tháng 8 bác vào chuyến về. Đầu tiên bác ngủ nhá, cái đêm ngủ ấy bác thấy nó chơi vơi luôn, nó giống. Bởi vì làm sao cái nhà cũ nhá, đi vào trong nhà nó là 4 tường, nhưng bây giờ vào nhá, khi rằng buổi tối đóng kính nhưng còn kính nữa. Thế bác cái cửa rèm bên kia nhá, bác chỉ xuống lưng đừng thôi. Thế bắt đầu mình chợt mở mắt ra thì ngoài tờ mờ sáng lại nhìn thấy cây ngay. Cái tự dưng là cái đầu mình nó thoáng, nó không kiểu nó không bị, cái đầu mình nó không bí đấy, nhìn nó thoáng ngay. Nhưng mà từ cái về đây sức khỏe, cảm sức khỏe có lên luôn đấy, tốt luôn, tốt luôn. Cái bên cạnh đây thì nó đọc vào thiên nhiên rồi, như cây cối như này nó qua rất kính nhá, nhiều khi mình cả giống như là mình ở ngoài vườn luôn. Ví dụ như đi nhá, chỉ lên xuống tự dưng là cái bộ tiêu hóa nhiều, nó đã không gì ảnh hưởng. Đấy, tối mình đi nhà đậu ở đâu nhá, tối về yên tĩnh, bên cạnh có cây cối không khí thoáng đáng, nó khỏe đấy, chứ thích lắm. Bác về đi làm việc xong về nhà của mình bác nhé, bác lênh quanh ở nhà không linh tinh yên giang, mở cửa ra đằng sau. Chẳng, mặc dù nó chỉ mấy cái cây rất đơn giản thôi, nhưng thích ngắm nghía một tí. Thế xong rồi vào đây xong rồi cơm nước. Một là luộc, hai là nấu canh, nhưng là hạn chế ăn dầu mỡ là tốt. Nắm lúc mùa hè nhớ mát nhá, bác chẳng gì cả, bác cứ bê công nước ra bác ngồi này, bác ngồi ngoài cái ghế này, bác cứ ngồi kiểu như người dân thờ, mà mình cũng chẳng biết là mình ngồi đây làm gì cơ. Nó cảm thấy con nó cái gió máy thăng đẫm như vi va vô, mình ngồi nghỉ ngây lắm. Ủa thế, nếu mà để như lung linh nhá, buổi tối nhá, nó bật hai mấy cái đèn màu xanh này thì trông mê luôn. Buổi tối nó xuống tối rồi mau bật đèn lên nó lúc mà để điểm mấy phóng thì không, trong nhà tắt đi để mỗi người sân thì nó sáng cả cái vườn, dọc vườn. Nhiều khi nhá, Tết đống đốm nó bay rồi pháo hoa bắn nhìn rõ một luôn, sấm chớp đè đè gì mà bác kéo giật xuống tí bao giờ hơi mà mắt chợp mắt nhìn cái là nhìn cái cây giá nào sao biết ngoài trời lại đang mưa hay đang gió đấy, chứ như bình thường thì ở nhà họ cứ chui vào là 4 tường biết gì đâu, đúng không? Muốn biết ngoài ra sao mà vừa ra ngoài nhiều khi bị gió máy nhá, cùng phải nói trước nhá, cho nên như ấy nhưng vừa rồi bão nhá, bác xả hai tay lên cả tiểu như có cái lực tác động vào đây,
tay nó rung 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 đi tiến liền, gió nó bắt và bắt phẻo một sự nhìn ái luôn. Cái phòng cuối cùng cũng có cái cửa sổ nhá. Đó. Đấy, còn như mở toang giật tam cánh ra là gió nó lùa. Cái ui là thợ nó làm nhá, nó làm ở cửa ra này nó hàn nó hàn mà nó mài nhá, mà cản như một cái luồng gió nó đẩy hết cả bụi ra ngoài đường. Như luồng gió. Với mùa hè nó làm thợ nào cũng mở hết cửa ra nó đẩy như một luồng gió. Đến lúc nào nữa thời tiết nó bình thường, ví dụ như ngày hôm nay này không sợ mưa này, cái cửa mở ra nhá, trừ ra cái cửa dưới này thì mình chắc vào côn trùng nó vào nhà thôi. Đã có cây là ẩm là có muỗi. Thế nhưng mà cái này ban ngày thì nó bình thường, nhưng mà buổi tối thì nếu như vào mùa mưa thì rất là nhiều luôn. Nhờ mùa khô thì là cũng có nhưng là ít lắm. Nhưng mà đặc điểm cái giống muỗi này nhá, bây giờ nhá, trong nhà mình tắt đèn đi, như nhà Bắc đây nhá, trong nhà mình có dùng đèn, mình bật cái đèn sân ra, ngoài sân nó sáng thì muỗi không bao giờ tối nó vào nhà được, nó vào nó hạn chế. Và thứ hai là ví dụ như buổi tối thì mình có thể làm khép cửa lại để cho tránh như là côn trùng muỗi vào. Giả sử mấy chú chuột chú nào chú muốn vào thăm hỏi nhà mình thì chú không vào được nhá. Thế thôi, đơn giản mà. Cái quan trọng là cái thời điểm đấy mình đã bật đèn lên là hạn chế muỗi sẽ vào. Ở đâu cũng thế thôi. Đấy, nên là cái cây cối như này thì không thể tránh được. Đã thấy đây là với tuổi như ba khối 4 là cháu, cái tuổi đã có tuổi rồi, sinh hoạt là nhất, không phải leo tầng leo gác kia khổ ra. Quan trọng là không gian nó liền với môi trường. Xây cái nhà này chủ yếu là cho hai bà ở, nhưng chứ không nói gì cả ngoài hai bà thôi. Bây giờ chỉ là tôi làm cái này là được rồi, chứ lên tầng 2, tầng 3 thứ nhất không ai ở, thứ hai là không ai leo còn sao được. Mà thực tế luôn, thế mình sống gì đâu phải thực tế luôn. Vào là cái sân rồi, cái diện tích nó chỉ như thế thôi, vừa làm sao đủ ngang với cái xe vào. Có nghĩa không phải có quay xe đâm thẳng vào xe là vẫn được, không phải quay xe. Nếu mà vào là cái phòng khách xong bên cạnh là một cái bàn thờ, xong rồi bàn bếp ăn này, xong cuối là phòng ngủ thì bây giờ không cần phòng ngủ rộng, không cần nhiều phòng, trước mắt chỉ có hai mà thôi. Các anh như chị thì cứ lớn lên Hà Nội học, có ra anh chị bay luôn, không bao giờ đi được về hết cả Ba Đôi được. Mà chẳng trường hợp mà về Ba Đôi là cái tốt thì bên cạnh nhá, mình giải quyết là tối mình ra là nghỉ là xong, một ngày vẫn tụ tập nhà được. Chứ tự dưng là phòng ngọ gian kia rồi không gian nó quá rộng rồi hang bà nó vừa lãng phí mà hang bà ở không hết được, nó lãng phí. Hai phòng ngủ rõ ràng là riêng biệt, tất cả không gian sinh hoạt rất thoải mái. Đây, tiện nhá, bếp nhá, bếp từ ngang cạnh nhá, rồi là vi sóng, rồi là hút bụi, rồi tủ rồi máy giặt liền, máy giặt liền đấy, tiện. Tất cả hộp học nên là đồ đạc đâu có đấy, nên là mình rất tiện. Còn toàn ấy sự sực nhớ ra nên nhiều tóc, cái tầm tuổi này tóc rụng nhiều, chú cắm điện chú dê 5 phút
sạch bóng ở nhà. Bắp bầu á, bọn bạn Chơi nhau từ cái thời cần mà còn thử ít thôi. Bảo nó thật với chúng mày ấy, tao thì cứ xong việc tao chỉ muốn về nhà, mà đã về nhà không muốn đi đâu, không muốn đi đâu đâu. Bây giờ quay quẩn rồi nhá, thì gọi là cái hai ông bà sinh hoạt có gì rất đơn giản, cắm nồi cơm, nấu thì canh, thích nấu rau nó tươi, ăn thức ăn tươi thôi, vừa tivi rồi giả mà run hút xem rồi ngồi ngắm nghía chán rồi quay ra ngắm nghía cây, chả bới và rồi rau cái bò ra phun nước rửa đi sân rửa sông, không chán luôn. Nhớ lắm. Nhưng mà cái nhà này bác ở là thoải mái không? Đi từng cái thời điểm từng lứa tuổi một, những cái thời điểm như là bác như bố mẹ cháu đấy thì ăn chẳng đáng bao nhiêu, nhưng mà cái môi trường mình sống mới là tốt, quan trọng, đúng không? Chứ ăn ra bác một bữa còn ăn khỏe rồi còn lung bát cơm đi, thế còn phải ăn thích điềm ăn nhiều cơm rồi không tốt. Mấy thằng cháu đi, trông view nhỉ, sao chứ trông villa nhỉ, với cháu nó sự cái những cháu thợ vào đúng. Đầu tiên xây cái móng, làm cái móng cũng hình dung cái nhà hàng xóm đi qua cũng nhìn vào, cứ ngó vào xong nhà sao nhà xây như là một con cái tàu nào vậy. Xong rồi mấy cháu thợ, cuộc đời cháu gần 20 năm xây nhà, cháu chưa xây cái nhà nào di dáng kiểu này thôi. Nói thật với cháu này, cũng một phần kinh tế, tiền có cứ xây rồi, có tiền thì xây cái vuông mà không có tiền thì xây cái méo méo, mình nhà gấp vào. ui cái cây đại vương nhỉ, mấy cái đấy ui dồi ôi, như chưa bão mùn tối ôi giời béo cỡ, Cái mùi thơm của tôi dã man luôn. không cái xây này Đấy cái lá nở giỏ kia, đấy sắc cơm đấy.